Xin chào tất cả các bạn đã quay lại kênh Anh Min Audio. Cuối tập trước, sau khi Mạc Thiên Minh gần giết được Tần Trần, thì đúng lúc đó Phó Tinh Thành xuất hiện ngăn cản lại. Thế là hai người bắt đầu xông vào quần chiến với nhau. Mà ở một ngọn núi cách đó không xa, đám người Lãnh Phá Công đang đứng quan sát. Khi thấy cơ hội kích sát Tần Trần trong nháy mắt trôi qua, làm cho cả bọn tiếc nuối không thôi. Mà lúc này trên bầu trời, do trình độ chênh lệch, nên không lâu sau đó Mạc Thiên Minh đã bị Phó Tinh Thành đánh tan mặt nạ. Khi nhìn thấy người đến giết Tần Trần là Mạc Thiên Minh, thì Phó Tinh Thành tức giận gào lên nói: Mạc Thiên Minh, Tần Đại Sư hiện tại đã cùng với Hoàng Thất hợp tác, mà hôm nay ngươi lại dám động thủ với Tần Đại Sư, chẳng lẽ ngươi không sợ Hoàng Thất trừng phạt sao? Phó Tinh Thành vừa dứt lời, thì Trác Thanh Phong lên tiếng nói: Mạc Lão Tổ, hình như Tần Trần với ngươi không có ân oán gì, tại sao ngươi lại muốn giết hắn? Chẳng lẽ ngươi đã làm tay sai cho Lãnh gia? Thấy Mạc Thiên Minh vẫn không nói gì, Phó Tinh Thành lại nói: Mạc Thiên Minh, ngươi nói đi, đến cùng là ai bảo ngươi đến đây? Nếu bây giờ ngươi nói ra, thì ta có thể ở trước mặt bệ hạ nói đỡ cho ngươi mấy câu. Phó Tinh Thành vừa nói xong, thì ở phía xa có một tiếng cười lớn vang lên, theo sau đó là một giọng nói truyền đến. Phó Tinh Thành viện trưởng, Mạc Thiên Minh dù sao cũng là Vũ Vương cường giả, sao lại bị mấy lời của ngươi dọa sợ được? Rồi ngay sau đó, thân ảnh Lãnh Phá Công liền xuất hiện ở bên cạnh Mạc Thiên Minh. Vừa nhìn thấy Lãnh Phá Công, trên người Phó Tinh Thành liền phát ra nồng nặc sát khí, rồi hắn nói: Lãnh Phá Công, ngươi xuất hiện ở đây làm gì? Nếu ngươi dám động thủ với Tần Đại Sư, chẳng lẽ không sợ bệ hạ trách phạt sao? Nghe Phó Tinh Thành nói vậy, Lãnh Phá Công cười lạnh nói: Trách phạt ta sao? Hiện tại ta thấy ngươi nên quan tâm bản thân mình trước đi thì hơn. Lãnh Phá Công nói thế, Phó Tinh Thành cũng liền hiểu ý ngay, nên hắn cười nói: Ngươi cho rằng chỉ dựa vào ngươi và Mạc Thiên Minh thì có thể ngăn cản được ta sao? Như biết trước được Phó Tinh Thành sẽ nói vậy, nên Lãnh Phá Công liền nói: Đương nhiên nếu dựa vào hai người bọn ta thì không được, nhưng mà nếu có thêm người khác thì sao? Dứt lời hắn liền gọi đồng bọn của mình ra. Mà nghe thấy Lãnh Phá Công gọi, thế là Yến Vô Cực, Nhạc Lãnh Thiện và Ngô Thành Phong liền lập tức đi ra. Ba người vừa ra liền đem tất cả đường lui của Phó Tinh Thành chặn hết lại. Về phía Phó Tinh Thành, đối mặt với 5 tên Vũ Vương vây công thì hắn chậm rãi lui lại, rồi tức giận nói: Các vị đây là muốn tạo phản sao? Nghe thấy câu hỏi đó của Phó Tinh Thành, Lãnh Phá Công trong con ngươi phát ra lãnh mang, rồi hắn cười gằn nói: Phó Tinh Thành, ngươi nói đúng rồi đó, ta muốn tạo phản, hiện tại thì ngươi có thể làm gì được ta? Thấy Lãnh Phá Công trắng trợn thừa nhận như thế, Phó Tinh Thành lạnh giọng nói: Nếu thế thì các ngươi đã sớm có ý đồ đối phó với ta, như vậy thì chuyện Đại Chu Vương Triều đột nhiên phát quân tấn công chắc là có liên quan tới các ngươi rồi. Lãnh Phá Công nghe vậy thì cười to nói: Không sai, Đại Chu Vương Triều tấn công là do chúng ta đứng sau xúi giục. Nghe được lời này, Phó Tinh Thành tức giận nói: Các ngươi làm như vậy không sợ chọc giận Lưu Thái Lão Tổ sao? Mà khi nghe Phó Tinh Thành mang Lưu Thái ra dọa, Lãnh Phá Công cười lạnh nói: Lão già kia cũng sống không được bao lâu nữa, làm gì có thời gian mà đi quản chúng ta. Lãnh Phi Phàm vừa nói dứt lời, thì Phó Tinh Thành sắc mặt đại biến, rồi ngay sau đó hắn liền lui về sau mấy bước. Trông thấy biểu tình đó của Phó Tinh Thành, đám người Lãnh Phá Công vui như mở hội, vì lúc này bọn họ biết được tin tức mà Mạc Thiên Minh cung cấp là chính xác. Trong lúc này, Mạc Thiên Minh bỗng dưng lên tiếng nói: Lãnh huynh, nhiều lời với hắn làm gì, lập tức giết hắn cho nhanh. Dứt lời, trên người Mạc Thiên Minh bỗng nhiên bộc phát ra một cổ huyết mạch lực cuồng bạo. Mà thấy hành động này của Mạc Thiên Minh, Lãnh Phá Công lạnh như băng nói: Việc cấp bách của chúng ta bây giờ là đem Phó Tinh Thành bắt lại trước đã. Nói xong hắn quay người hướng Phó Tinh Thành để chuẩn bị xuất thủ. Thì đúng lúc đó, nhân cơ hội Lãnh Phá Công không có chút phòng ngự nào, Mạc Tinh Thành toàn lực đánh một chưởng về phía Lãnh Phá Công. Mà Lãnh Phá Công trong khoảnh khắc đó cũng cảm nhận được nguy hiểm trí mạng hiện lên, đồng thời lúc đó đám người Yến Vô Cực cũng vội vàng hô lên: Lãnh huynh cẩn thận. Thế là nhanh như cắt, Lãnh Phá Công quay người lại, cũng kịp thi triển ra chút ít phòng ngự. Nhưng mà dưới một chưởng toàn lực của Mạc Thiên Minh, thì chút ít phòng ngự đó của hắn cũng không có tác dụng gì. Bị ăn trọn một chưởng đó, Lãnh Phá Công lập tức phun máu, rồi cả người bị đánh bay ra sau. Thấy Lãnh Phá Công vẫn chưa chết, thế là Mạc Thiên Minh lập tức đuổi theo đánh thêm một chưởng nữa. Mà lúc này dưới nguy cơ cái chết cận kề, Lãnh Phá Công cũng toàn lực đánh ra một quyền. Quyền chưởng giao nhau, Lãnh Phá Công lại lần nữa phun máu. Mà trong thời gian này, đám người Yến Vô Cực cũng nhanh chân lao đến cứu viện Lãnh Phá Công. Mạc Thiên Minh thấy vậy thì cũng không cố công kích thêm nữa, thân hình hắn liền thay đổi quỹ đạo, lao đến đứng cạnh Phó Tinh Thành. Mà khi trông thấy cảnh này, Lãnh Phá Công ngơ ngác nhìn, không hiểu chuyện gì đang xảy ra. Trông thấy bộ mặt đó của Lãnh Phá Công, Phó Tinh Thành cười to,
rồi hắn hướng đám người Trác Thanh Phong nói, nếu Mạc lão tổ đã để lộ, thì ba vị cũng không cần giấu giếm nữa, hiện tại nên cho Lãnh gia chủ chút bất ngờ đi. Giọng nói của Phó Tinh Thành vừa dứt, thì ba cổ khí tức Vũ Vương cường giả trên người Trác Thanh Phong, Nam Cung Ly và Gia Luật Hồng Đào đồng loạt bộc phát ra. Rồi sau đó, ba người lăng không đi đến bên cạnh Phó Tinh Thành và Mạc Thiên Minh. Trông thấy đám người Lãnh phá công dại ra như vậy, Trác Thanh Phong cười nói, may mà có liễm tức đan của Tần Trừng giúp chúng ta che giấu được khí tức, không thì đã sớm bị mấy lão già này phát hiện rồi. Mà nghe thấy lời đó của Trác Thanh Phong, Lãnh phá công liền biết đây là một cái bẫy mà cả đám người này đã bày ra từ lâu, chỉ chờ dụ bọn họ đi vào thôi. Nên ngay lập tức Lãnh phá công đưa ra quyết định, hắn liền hướng đám người Trác Thanh Phong nói, chỉ dựa vào mấy tên vừa mới đột phá Vũ Vương như các ngươi cũng xứng làm đối thủ của chúng ta sao? Bây giờ ta sẽ cho các ngươi biết, mặc dù bị thương nhưng ta vẫn có thể dễ dàng chém giết các ngươi. Dứt lời, Lãnh Phi Phạm liếc mắt ra hiệu với đồng bọn, rồi liền sau đó cả 4 người đều hướng đám người Trác Thanh Phong công kích tới. Thấy vậy mấy người Trác Thanh Phong cũng chuẩn bị phản đòn. Thế nhưng vừa đến giữa chừng, thì đám người Lãnh phá công liền tạt cánh sang một hướng khác để chạy trốn. Chỉ tiếc là chưa chạy được bao xa, thì có một giọng nói vang lên, các vị nếu đã đến đây rồi, thì cần gì vội vàng rời đi như thế. Dứt lời, một cự chưởng siêu to liền hướng 4 người đến tới. Đối mặt với cự chưởng này, cả 4 người liền hợp sức công kích. Sau đó va chạm xảy ra, một tiếng nổ kinh thiên động địa vang lên, rồi tiếp theo chính là sự ngạc nhiên của 4 người Lãnh phá công, khi cả 4 người hợp sức mà không chiếm được chút ưu thế nào. Không chỉ dừng ở đó, mà khiến cả đám càng kinh ngạc khi hai người xuất hiện sau đó chính là Lưu Huyền Duệ và Lưu Thái. Vừa nhìn thấy hai người này, Lãnh phá công lắp bắp nói, Lưu Huyền Duệ, vậy mà ngươi cũng đã đột phá đến Vũ Vương, mà Lưu Thái, chẳng phải là ngươi đang nằm chờ chết sao? Nghe thấy mấy lời này, Lưu Thái cười to nói, thông tin mà các ngươi điều tra quả thật không sai, ta đã bị thương từ 20 năm trước, nếu lần này không nhờ Tần đại sư cứu chữa thì hẳn là cũng đang nằm chờ chết rồi. Nói xong lời này, thấy cả đám người Lãnh phá công mặt vẫn nghẹt ra như vậy, thì Lưu Thái liền trào phúng nói, Lãnh phá công, một đời uy danh như ngươi chắc cũng không nghĩ đến hôm nay bỏ mình ở đây chứ, nếu có trách thì trách các ngươi không có mắt mà đắc tội với Tần đại sư. Nghe Lưu Thái nói ra lời này, Lãnh phá công cũng không tin nổi vào tai mình, chỉ vì đắc tội với một tên dân đen mà rước lấy sự trừng phạt của đám người Lưu Thái. Rồi ngay sau đó, Lãnh phá công liền hướng Mạc Thiên Minh hỏi, tại sao trước nay Mạc gia và Hoàng thất không chút nào thân cận, sao đột nhiên lại đứng về phía Hoàng thất như vậy? Nghe Lãnh phá công hỏi thế, Mạc Thiên Minh liền tiến lên nói, Mạc gia ta và Nguyên gia có quan hệ vô cùng thân thiết, mà năm đó lão tổ Nguyên gia cũng từng cứu mạng ta. Chuyện năm đó 4 thế lực các ngươi liên thủ đối phó Nguyên gia, ta lúc đó sau khi nhận được tin tức thì liền tiến đến Nguyên gia, nhưng mà đã muộn, kể từ đó ta luôn áy náy trong lòng. Cho đến hiện tại, khi Nguyên gia vẫn còn một đệ tử còn sống là Hắc Nô đến gặp ta, hắn nói muốn ta trợ giúp để báo thù cho Nguyên gia, vì thế mà ta mới diễn một vở kịch với các ngươi thôi. Nghe xong mấy lời này, đám người Lãnh phá công liền lộ vẻ tuyệt vọng, bọn hắn biết lần này khó mà thoát thân. Nhưng ngay lúc đó, Tần Trần liền lên tiếng, nói mọi người lập tức động thủ. Tần Trần vừa nói xong, 7 Vũ Vương liền lao vào đám người Lãnh Phi Phàm công kích. Mà dưới sự công kích liên miên không dứt của 7 Vũ Vương, làm cho Yến Vô Cực, Ngô Thành Phong và Nhạc Lãnh Thiện không chiếm được chút ưu thế nào, đến cả thời gian để thở cũng không có, liên tiếp bị đánh lui về sau mấy bước. Còn Lãnh phá công thì thảm hại hơn, do bị thương từ trước, nên dưới thế công này hắn không ngừng thổ huyết. Cảm thấy bản thân không thể kiên trì thêm được nữa, Lãnh phá công liền hướng đám người Trác Thanh Phong quát, Trác Thanh Phong, Nam Cung Ly, Gia Luật Hồng Đào, các ngươi tham gia tranh đấu cùng các thế lực khác, không sợ bị thượng cấp thế lực trừng phạt sao? Thấy Lãnh phá công nói thế, Trác Thanh Phong cười nói, Trần Đế Các chính là thế lực hợp tác của Đan Các ta, mà hôm nay ngươi muốn giết các chủ Trần Đế Các, tức là đã động chạm vào lợi ích của Đan Các, vì thế coi như ta có giết ngươi, thì thượng cấp Đan Các biết cũng không có gì để nói. Trác Thanh Phong vừa nói xong, thì Nam Cung Ly cười to nói, Trác các chủ nói rất đúng, ngươi cũng đã động vào lợi ích của huyết mạch thánh địa ta, vì thế có giết ngươi thì thượng cấp của huyết mạch thánh địa cũng không có lý do gì trách phạt ta cả. Mà ngươi cũng đừng trách chúng ta, có trách thì tự trách bản thân, tự nhiên chọc vào Tần đại sư đi. Nghe thấy lời này của Nam Cung Ly, Lãnh phá công liền biết, hôm nay muốn an toàn thoát khỏi đây thì phải bắt được Tần Trần làm con tin. Thế là ngay sau đó hắn liếc mắt ra hiệu cho đám người Yến Vô Cực, mà nhìn thấy ánh mắt đó của Lãnh phá công, đám người Yến Vô Cực cũng rất nhanh đã hiểu mọi chuyện. Lập tức cả bọn bộc phát ra một cổ khí tức kinh khủng, chấn lui đám người Trác Thanh Phong về sau. Rồi chớp lấy cơ hội này,
cả đám liền hướng phía Tần Trần lao tới. Đến đây mình xin kết thúc nội dung của tập này. Mọi người nhớ like và đăng ký kênh để ủng hộ mình nhé. Hẹn gặp lại mọi người ở tập tiếp theo.